Vệ binh các bạn Hồi giáo Iran đã pháo kích 3 tàu thương mại Thái Lan, Liberia và một tàu chở dầu khi đang cố đi qua eo biển Hormuz ngay sau khi Donald Trump ra lệnh cho các tàu chở dầu cứ di chuyển bất chấp cảnh báo từ Iran. Iran đã triển khai khoảng 12 quả thủy lôi tại khu vực eo biển Hormuz, trong khi Mỹ đã phá hủy 16 tàu rải mình của Iran. Tân lãnh tụ tối cao Mojtaba Khamenei tuyên bố sẽ tiếp tục tấn công căn cứ Mỹ trong khu vực phong tỏa Hormuz và chỉ ưu tiên trả thù Mỹ Israel. Thông điệp đầu tiên sau khi ông nhậm chức cho thấy Iran vẫn giữ lập trường cứng rắn. Mặc dù vậy, Iran vẫn pháo kích vào các khu vực quân sự, bến cảng, cơ sở năng lượng, khu dân cư của các nước vùng vịnh. Iran cũng tuyên bố đã dùng hơn 100 tên lửa mang đầu đạn chùm tấn công Israel. Trên mặt trận mạng xã hội xuất hiện nhiều tin giả về việc Houthi đánh bom tàu dầu ở Biển Đỏ. Các video giả về Tel Aviv bị phá hủy, sân bay Israel bị san bằng nhằm gây nhiễu thông tin và tác động tâm lý thị trường. Trong khi đó, tại bang Kentucky hôm 11 tháng 3, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố về cuộc chiến tại Iran: "Chúng ta đã thắng rồi nhưng vẫn chưa thắng đủ. Bất cứ khi nào tôi muốn nó kết thúc, nó sẽ kết thúc." Ông còn nói Mỹ đang để dành một số mục tiêu quan trọng nhất ở Iran cho các cuộc tấn công có thể xảy ra sau này nếu cần thiết, bao gồm cả lưới điện nước này.